Chào mừng các anh em đã quay trở lại với kênh YouTube Mọt Game. Tôi biết trong các anh em có không ít người đã lập gia đình và thậm chí trở thành cha của 2 hay là 3 nhóc tỳ đáng yêu, và việc trở thành một người cha mẫu mực chưa bao giờ là một điều dễ dàng cả. Vậy thì hãy để Mọt Game tôi điểm qua những ông bố ngầu lòi nhất từng xuất hiện ở trong thế giới game nha, và biết đâu sẽ có hình tượng mà anh em có thể học hỏi được cũng như rút kinh nghiệm thì sao. Và đây cũng coi như là một món quà nhân ngày của cha 20 tháng 6 mà Mọt tôi dành tặng riêng cho các anh em, những người đã, đang và sẽ trở thành những ông bố tương lai. Và chúng ta bắt đầu thôi. Trước khi tới với danh sách, tôi cũng nên dành một chút thời gian để giải thích về ngày của cha chứ hả? Cho những anh em mà chưa biết, đây là một ngày lễ nhằm tôn vinh và thể hiện lòng biết ơn đối với những người cha. Tùy vào quốc gia mà nó sẽ rơi vào những ngày khác nhau. Tuy nhiên ở Việt Nam chưa có ngày chính thức nên nó sẽ được lấy theo lịch của Mỹ, tức là ngày Chủ nhật thứ 3 của tháng 6 hàng năm. Và năm nay nó sẽ rơi vào ngày 20 tháng 6. Thế nên các anh em chưa có quà tặng cho phụ thân của mình thì lo chuẩn bị cho kịp đi nha. Còn giờ là quà của tôi, danh sách các ông bố ngầu lòi nhất từng xuất hiện ở trong game. Kratos, God of War. Bố già đầu tiên mà chúng ta cần phải nói đến đó chính là vị chiến thần Kratos, nhân vật huyền thoại thương hiệu của game hành động chặt chém God of War đình đám. Và cũng chính vì đây là một trong những series rất chi là nổi tiếng, nên để tránh trường hợp làm lãng phí thời gian của anh em, Mọt tôi sẽ không nói nhiều về nó nữa mà đi thẳng vô vấn đề luôn nha. Lần đầu tiên cộng đồng game thủ có dịp được diện kiến sự xuất hiện của Kratos là vào khoảng năm 2005. Một người đàn ông cực kỳ tàn bạo tự tay giết cả vợ và con, xúc phạm người đạo khuất, tiêu diệt những linh hồn dưới địa ngục chỉ để hồi sinh bản thân và hàng trăm hàng ngàn những tội ác khác mà ông đã thực hiện. Nói chung, Kratos là một nhân vật có quá khứ đẫm máu, bất cứ nơi nào ông đến, cái chết đều tìm theo. Sau khi tàn sát những vị thần ở trên đỉnh Olympus và trôi dạt đến vùng đất băng giá Bắc Âu, ông lột xác trở thành một con người hoàn toàn khác. Kratos giờ đây đã trở nên người hơn và lý trí hơn, tất cả nhờ vào sự xuất hiện của Atreus, con của Kratos, và Laufey, một vị thần trong thần thoại Bắc Âu. Nhưng theo một nghĩa nào đó, chúng ta không thể phủ nhận được độ ngầu lòi của Kratos trong không biết bao nhiêu là trận chiến sinh tử giữa ông và các vị thần. Và trong bản God of War ra mắt vào năm 2018, dù cho Kratos có là một kẻ khô khan cộc cằn và tưởng như vô cảm trước mọi tình huống, nhưng mà bất cứ ai dám động vào Atreus, con trai của ông, đều phải trả một cái giá rất đắt. Chắc có lẽ đây cũng chính là lý do khiến cho ông trở thành một trong những ông bố siêu ngầu, nếu không muốn nói là ngầu nhất game. Đến thần linh mà ông còn dám xử nữa, huống chi là tụi dám đụng đến con ông. Joe, The Last of Us. The Last of Us chắc hẳn là một trong những thương hiệu làm chấn động ngành công nghiệp trò chơi điện tử trong những năm vừa qua. Tương tự như God of War, series này cũng đã được rất nhiều người viết về nó, và các bạn có thể dễ dàng tìm thấy loạt bài cốt truyện cũng như phân tích chuyên sâu về cả hai phần game này ở trên website của Mọt Game. Thế nên Mọt tôi sẽ không nói quá nhiều về nó nữa, và anh em nào chưa coi thì có thể rủ ba của mình coi chung cho nó ấm áp nha. Và nhớ là phải coi trên YouTube của Mọt Game ngang. Quay trở lại với The Last of Us, chắc hẳn chúng ta đều biết về Joe, một người thợ mộc bận rộn với công việc và những nhọc nhằn của cuộc sống, nhưng mà vẫn cố gắng sắp xếp dành thời gian cho con gái của mình là Sarah. Thế nhưng sự hỗn loạn của cơn đại dịch thây ma cũng như sự vô tâm của chính phủ đã vĩnh viễn cướp đi mạng sống của cô con gái. Qua đau khổ, Joe đã từ một người đàn ông luôn ân cần quan tâm chăm sóc gia đình trở thành một gã thợ săn chuyên đi cướp và giết người vô tội để sinh tồn. Thế nhưng mọi chuyện đã hoàn toàn thay đổi khi ông gặp được cô bé Ellie, và kể từ giây phút đó, tận sâu trong đáy lòng của Joe bất ngờ xuất hiện một mục đích duy nhất, một thứ đáng để ông đấu tranh để giữ gìn, đó chính là bảo vệ và chăm sóc cho bé Ellie, như thể cô chính là con gái ruột của mình. Nếu như theo dõi ở cả hai phần game, anh em sẽ biết rằng Joe đã phải tiêu diệt cả một viện nghiên cứu để có thể vào giải thoát cho cô bé, và rồi mất mạng vì bị người thân của những nạn nhân đó trả thù. Thêm một tình tiết rất thú vị khác là chính Joe là người đã dạy cho Ellie sử dụng súng cũng như chơi đàn. Điều này cho thấy ông muốn con gái của mình đủ sức sống sót trong hiện thực tàn khốc, nhưng không muốn làm tâm hồn nhỏ bé ấy phải trở nên quá gai góc như chính ông hiện tại. Một người cha không máu mủ ruột thịt nhưng luôn muốn những điều tốt đẹp nhất cho con, dù phải trả giá bằng cả mạng sống. Quả là một ông bố vĩ đại. Michael De Santa, GTA 5. Nói về những ông bố ngầu lòi nhất ở thế giới game, chắc chắn chúng ta không thể không nhắc đến Michael De Santa, tên thật là Michael Townley. Trong siêu phẩm game cướp đường phố GTA 5, ông từng là một trong những tên cướp ngân hàng chuyên nghiệp và đồng thời cũng là một trong những tên tội phạm có tổ chức vô cùng khét tiếng. Nhưng khi nhận ra rằng nếu cứ tiếp tục làm kẻ bất lương, Michael và gia đình của ông sẽ không bao giờ có được một cuộc sống bình yên như bao người khác,
Ông mới quyết định sẽ giải nghệ bằng cách giả chết và chuyển đến sống ở thành phố Los Santos và nhờ vào sự giúp đỡ của cơ quan FIB với thân phận mới là Michael de Santa. Tại Los Santos, Amanda, vợ của Michael đã sinh cho ông 2 đứa con, cậu con trai tên là Jimmy và cô chị gái là Tracy. Tuy nhiên, vì thói hư tật xấu của bản thân mà ông đã đẩy gia đình vào cảnh đổ vỡ. Nhưng sau cùng, bằng những nỗ lực, sự chân thành và cả một chút lòng vị tha, ông đã giúp gia đình quay trở lại với 2 từ hạnh phúc. Như anh em cũng biết, Michael thường xuyên cấm cả Jimmy lẫn Tracy là không bao giờ được giao du với những người xấu, bởi hơn hết, ông hiểu rõ những điều tồi tệ có thể xảy ra với chúng. Nhưng tất nhiên, các cô cậu thanh niên đang bước vào độ tuổi ngông thì có bao giờ chịu nghe lời của cha mẹ đâu. Và thế nên rất nhiều lần cả hai chị em đều gặp rắc rối với xã hội và buộc lòng phải gọi điện cho bố để cầu cứu. Qua những lần như vậy, chúng ta có thể thấy được tình yêu vô bờ bến của người cha dành cho con. Michael de Santa không giống với Joe hay Kratos. Ông là một người bố rất đời thường, cũng có những thói hư tật xấu và cũng có những giai đoạn hèn kém và bạc nhược. Nhưng mà sau tất cả, ông vẫn luôn làm mọi thứ để có thể bảo vệ những đứa con của mình, tránh để chúng đi vào vết xe đổ của chính mình năm nào. Đó cũng chính là yếu tố đã khiến Mọt Tui đưa Michael de Santa vào danh sách những ông bố ngầu nhất và tuyệt vời nhất thế giới game. What did you just fucking say to me? Stop it! You two, you're ruining my fucking... Kazuma Kiri, Yakuza. Kazuma Kiri, con rồng của tộc Dojima, giờ đây chắc có lẽ không còn là một cái tên quá là lạ lẫm đối với fan hâm mộ gạo cội của series Yakuza đình đám. Phòng trường hợp nhiều anh em chưa biết, Kiryu là một tên xã hội đen khét tiếng nhất nhì đã giải nghệ trong thế giới ngầm Nhật Bản. Xuyên suốt sự nghiệp gìn giữ hòa thuận giữa các bang phái của mình, anh đã phải nuôi dưỡng cô bé Haruka Sawamura, con riêng của mối tình đầu Yumi Sawamura. Tuy nhiên, mặc cho người đời đàm tiếu rằng anh là một người cha quốc dân hay thậm chí là thanh niên chuyên đi đổ võ, Kiryu vẫn hết mực yêu thương và chăm sóc cho Haruka như thể cô là con ruột của mình. Không những thế, gã cựu Yakuza của chúng ta còn quản lý một trại trẻ mồ côi và đồng thời còn hay tự tay chăm sóc và nuôi dạy những đứa trẻ ở đó. Anh hy vọng rằng sau này lớn lên, các cháu sẽ trở thành những người có ích cho xã hội, cũng như có thể vững bước trên đường đời đầy chông gai và sự cám dỗ để theo đuổi những ước mơ hoài bão của mình đã chọn. Tình yêu thương vô bờ bến của người cha không chỉ được thể hiện qua lời ăn tiếng nói mà còn bằng cả những cử chỉ và hành động, hay nói đúng hơn là bằng nắm đấm. Trong tất cả các phần game Yakuza, bất cứ ai cả gan động vào Haruka hay thậm chí là những đứa trẻ mà anh đã tận tâm nuôi dưỡng, lúc nào cũng có cái kết cục đau khổ, không bị đấm cho vỡ mặt thì cũng bị tẩn cho gãy xương. Ethan Mars, Heavy Rain. Heavy Rain có thể nói là một trong những cái tên đã từ rất lâu rồi không được nhắc đến. Đến với tựa game này, game thủ sẽ có cơ hội hiểu thêm về cuộc đời bi thảm, tràn ngập những cảm xúc đau thương của ông bố Ethan Mars, nhân vật chính của game. Một kiến trúc sư sống cùng vợ là Grace và 2 người con trai tên là Sean và Jason. Thế nhưng định mệnh không cho Ethan có được một cuộc sống bình yên hạnh phúc như bao gia đình khác. Lúc Jason lên 10 tuổi, cả nhà đã cùng nhau đi mua sắm, nhưng cậu bé đã lẻn bố mẹ chạy ra trục đường chính, nơi làn xe đang di chuyển với tốc độ cao. Ethan nhanh chóng đuổi theo để cứu cô bé, nhưng mọi chuyện đã quá muộn. Vụ tai nạn không chỉ cướp đi sinh mạng của Jason mà còn làm cho Ethan bị hôn mê sâu trong 6 tháng. Sau khi xuất viện được một thời gian, ông ly dị vợ và sống chung với Sean ở một vùng ngoại ô hẻo lánh. 2 năm sau, tấn bi kịch lại tiếp tục tìm đến hai cha con. Một hôm, Ethan và con trai đang đi dạo trong công viên thì đột nhiên Sean biến mất. Ông nhanh chóng liên hệ với cảnh sát thì biết được rất có khả năng con mình đã bị bắt cóc bởi Origami Killer, một kẻ giết người hàng loạt đang bị truy nã. Và không những vậy, hắn còn để lại nhiều câu đố, thử thách để làm khó cho những cuộc điều tra của Ethan. Và nếu ông không thể giải đáp trước thời hạn mà hắn giao thì Sean sẽ phải chết. Tinh thần của Ethan vẫn chưa ổn định kể từ khi Jason mất, thì giờ đây gánh nặng tâm lý và nỗi sợ mất con thêm một lần nữa lại đè nặng lên vai của ông. Và nhờ vào tình yêu thương vô bờ bến của người cha, Ethan đã vượt qua không biết bao nhiêu là trở ngại, khó khăn để giải cứu Sean thành công. Qua đó ta có thể thấy được rằng cha luôn sẵn sàng đi đến cùng trời cuối đất hay thậm chí là lao vào dầu sôi lửa bỏng, tất cả chỉ vì mong muốn giữ cho con luôn được an toàn và muốn con có một cuộc sống hạnh phúc bình yên. Và đây cũng chính là yếu tố quan trọng khiến cho Ethan Mars trở thành một trong những ông bố ngầu nhất và tuyệt vời nhất trong thế giới game. Dad, I knew you'd come and save me. Big Daddy BioShock. Tiếp theo, trong danh sách ngày hôm nay sẽ là một ông bố hơi khác biệt so với những cái tên còn lại. Nếu nói về độ ngầu thì chắc khó có ai có thể vượt qua được Big Daddy, bố bự, nhân vật đặc trưng của dòng game BioShock, đặc biệt nhất là BioShock 2. Về mặt lý thuyết, Big Daddy không thực sự là một ông bố bằng xương bằng thịt, mà thật ra là sản phẩm được tạo ra bởi tiến sĩ Yi Su Chong.
nhằm mục đích bảo trì thành phố ngầm Rapture và hỗ trợ thực hiện những dự án xây dựng sau này. Ngoài ra, chúng còn đóng vai trò là một người bảo hộ cho những Little Sister, những bé gái đã bị biến đổi gen để phục vụ cho công việc thu thập Adam từ xác chết xung quanh Rapture. Được biết đây là một loại chất hóa học có khả năng thay đổi các thuộc tính di truyền trong cấu tạo gen và cho phép người dùng thay đổi ngoại hình và sử dụng các kỹ năng dị thường đặc biệt. Những cô bé này thường gọi những ông bố khổng lồ là Mr. Bubble, quý ông bong bóng, hoặc gọi tắt là Mr. B, quý ngài B. Mỗi Big Daddy thường đi cùng với một Little Sister và bất cứ lúc nào game thủ tấn công các cô bé này thì Big Daddy sẽ nổi cơn thịnh nộ và sẵn sàng tàn phá tất cả mọi thứ miễn sao là tiêu diệt được người chơi. Ngoài ra, các cô bé thường sẽ trốn trong các ống thông hơi và chỉ ra ngoài khi nào bố gọi. Trong trường hợp này, bằng cách nào đó chúng ta có thể phá hủy được Big Daddy. Little Sister sẽ ngồi kế bên thi thể và khóc thương như thể đó là bố ruột của mình. Qua đó chúng ta có thể thấy được một điều rằng tuy không cùng huyết thống, thậm chí là không cùng cả cấu trúc sinh học, nhưng mà theo một nghĩa nào đó, Big Daddy vẫn là một người cha hết mực yêu thương cô con gái của mình. Cùng một thân hình đặc biệt, Big Daddy xứng đáng có một vị trí trong bài tổng hợp những ông bố ngầu nhất từng được xuất hiện ở trong thế giới game. I won't hurt ya. Lee Everett, The Walking Dead. Nhân vật Lee Everett trong The Walking Dead của Telltale Games là một thầy giáo dạy môn lịch sử và anh đã bị kết án tù vì đã giết một tên nghị sĩ khi phát hiện gã này đang ăn nằm với vợ mình. Nhưng cuộc đời lại có một kế hoạch khác dành cho Lee cũng như mang đến cho anh nhiều điều bất ngờ. Cứ như thể đây là cách để giúp anh chuộc lại những lỗi lầm mà bản thân đã mắc phải trong quá khứ. Trong cơn đại dịch zombie, Lee bất ngờ giải cứu và kết thân với một cô bé tên là Clementine, gọi tắt là Clem. Dù cho nghi ngờ rằng bố mẹ của cô bé rất có khả năng đã bị thây ma giết, nhưng Lee vẫn quyết định sẽ giữ kín những suy nghĩ đó và quyết định sẽ làm mọi cách để bảo vệ và chăm sóc cô cho đến khi mọi thứ trở lại bình thường. Nhưng rồi cái ngày định mệnh ấy cuối cùng cũng đến. Một hôm, Clem bỗng dưng mất tích, chỉ để lại mỗi một chiếc bộ đàm mà cả hai thường dùng để liên lạc với nhau. Và khi Lee nhặt chiếc bộ đàm lên, anh đã bị một thây ma cắn trúng tay. Nhận ra rằng mình không còn nhiều thời gian nữa, gã thầy giáo bất chấp tất cả để giải cứu Clem trước khi có chuyện không may xảy ra. Cuối cùng vì không còn đủ sức để chống cự nữa, Lee mới yêu cầu cô bé ban cho mình một phát súng ân huệ, đừng để anh biến thành đám thây ma khát máu, không biết đâu là phải trái đúng sai. Xuyên suốt cốt truyện The Walking Dead, người chơi có thể thấy được rằng đối với Clem, Lee không chỉ đơn thuần là một người thầy mà anh còn là một người cha tinh thần, giúp cho cô bé trưởng thành và vượt qua những điều kinh khủng của thảm họa xác sống. Ngay cả đến khi thần chết gõ cửa, anh vẫn sẵn sàng hy sinh cả tính mạng của mình để giữ an toàn cho Clementine. Nên thành thực mà nói, Lee không chỉ đơn giản là một trong những nhân vật được cộng đồng game thủ tôn trọng, mà anh còn xứng đáng với danh hiệu một trong những ông bố ngầu nhất từng được xuất hiện trong thế giới game. Ethan Winters, Resident Evil Village. Nói về các ông bố ngầu lòi nhất từng được xuất hiện ở trong thế giới game ha, chắc chắn chúng ta không thể nào không nhắc đến về Ethan Winters, nhân vật chính của cả hai phần Resident Evil 7, Biohazard và Resident Evil Village. Và cũng tương tự như God of War và The Last of Us, chúng đều là những tựa game đã quá nổi tiếng rồi, nên để tránh dài dòng, tôi sẽ để các đường link các video clip tóm tắt nội dung game này ở phần mô tả. Ai chưa xem thì nhớ xem, còn nếu ai đã xem rồi thì cứ xem lại cho tôi tăng view, thế nha. Quay trở lại với Ethan Winters, anh chàng này không chỉ là một người chồng nguyện hy sinh mọi thứ chỉ để giữ lấy tình yêu của đời mình là Mia Winters, vợ của anh, mà còn là một ông bố cực kỳ tuyệt vời, sẵn sàng vượt qua 18 tầng địa ngục, đối mặt với không biết bao nhiêu là loại quái vật đột biến chỉ để thực hiện một sứ mệnh duy nhất, đó chính là giành lại cô con gái bé bỏng Rosemary Winter. Trong phần 8 Resident Evil Village, sau khi nhận ra được sức mạnh tiềm ẩn mà Rose đang sở hữu, Madame Miranda, phản diện chính của game, đã cướp cô bé khỏi tay gia đình Ethan. Mụ ta sử dụng rất nhiều loại thí nghiệm để tách cơ thể của Rose ra làm 4 chiếc bình thủy tinh, với mục đích chính là biến cô bé thành vật chủ để hồi sinh cho cô con gái đã mất từ rất lâu của ả, đó là Eva. Ở phân cảnh cuối game, tuy đã đánh bại được Miranda, nhưng Ethan đã bị đánh trọng thương và không thể tự mình di chuyển được nữa. Anh mới nhờ đến Chris Redfield đưa Rose đến nơi an toàn, còn bản thân mình thì hy sinh ở lại để kích nổ quả bom và đặt dấu chấm hết cho những nỗi kinh hoàng tại ngôi làng quỷ Tha Ma Bách. Vừa rồi là danh sách những ông bố mà theo tôi thấy là ngầu nhất từng xuất hiện ở trong game. Anh em thấy mình sẽ trở thành ông bố theo hình tượng nào? Ngầu lòi kiểu chiến binh như Kratos, Big Daddy, hay ngầu lòi kiểu giang hồ như là Kiryu, Michael Del Santa, hay chỉ đơn giản là ngầu qua từng hành động như Ethan và Joel? Dù là hình tượng nào đi chăng nữa thì cũng nhớ bật mí cho tôi ở phần comment đó nha. Chúc anh em có một ngày Father Day ý nghĩa và đừng bỏ lỡ bất kỳ video clip nào của Mộc nha.